Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cái cây đèn mới của mình. Đây là đóng gói của sản phẩm các bạn. Rất là đơn giản luôn để tiết kiệm chi phí đó. Giờ mình sẽ mở hộp luôn nha. Ở trong đây thì chúng ta có một sách hướng dẫn sử dụng các bạn. Sách hướng dẫn sử dụng của cái sản phẩm Astrolac EC03. Đây là cái cây đèn mới nhất của Astrolac nha các bạn. Còn một số cái sản phẩm mới hơn thì hiện tại thì nó vẫn đang trong cái quá trình hoàn thiện. Cái điểm mình thích nhất ở cái cây đèn Astrolac EC03 này đó chính là cái firmware của nó bạn ạ. Đèn thì sử dụng cái firmware Endurin, bởi vậy thì nó rất là thông minh. Đây là cái cây đèn với cái UI thông minh nhất thế giới cái thời điểm hiện tại các bạn. Bạn có thể thấy này, rất là nhiều những cái thông số, những cái cài đặt để chúng ta có thể tùy chỉnh cái cây đèn của mình. Như là cài đặt nhiệt độ này, cài đặt nhiệt độ sáng này, các cái chế độ bật này. Với cái firmware Endurin thì chúng ta còn có thể tùy chỉnh rất nhiều mức sáng các bạn, với cái chế độ jumping. Nếu như mà các bạn thấy cái hướng dẫn kia nó dài quá thì ở đây có một cái sơ đồ các bạn. Một cái sơ đồ tóm tắt thì giúp chúng ta nắm bắt rất nhanh cái cách sử dụng của cái cây đèn. Chúng ta có một cái sợi cáp sạc Type-C này, một cây đèn. Phụ kiện kèm theo thì gồm có một cái dây đeo và hai cái gioăng chống nước thay thế. Hết rồi các bạn ạ. Đóng gói cũng khá là đơn giản các bạn. Có một cái túi chống xốc ở đây. Đây là cái nhân vật chính của chúng ta. Các bạn có thể thấy thiết kế của Astrolac EC03 rất là đẹp các bạn. Khá là nhỏ gọn. Khả năng cầm nắm rất là tốt. Với những cái đường vân ở trên này này, cái thao tác cầm nắm rất là tốt. Nó sẽ tránh bị trơn trượt các bạn. Đây là cái nút bấm của đèn, cảm giác bấm rất là tốt nha các bạn. Các bạn có thể thấy là cái lớp alốt của Astrolac EC03 rất là đẹp các bạn. Rất là mịn. Đầu đèn thì có một cái vòng benzen bằng thép các bạn. Gia công rất là tốt, không có bị cấn tay các bạn. Rất là đẹp. Cái vòng benzen thép này thì nó giúp cho cái đèn của chúng ta nó vừa đẹp hơn. Với lại khi các bạn để ở trên các cái bề mặt này thì nó sẽ tránh bị xước. Cái khả năng tránh xước của thép rất là tốt. Linh hồn của đèn thì gồm 3 cái led XHP 50.2 các bạn. 3 chiếc led được đặt rất là ngay ngắn trong cái chóa này đó, các bạn có thể thấy này. Rất là đẹp đúng không? Với 3 cái led XHP 50.2 thì Astrolac EC03 sẽ cung cấp cho chúng ta cái độ sáng lên tới 6.700 lumen, một con số cực kỳ ấn tượng các bạn. Và cái khoảng cách chiếu xa lên tới 300m, khoảng 303m gì đó. Là một chiếc đèn giá rẻ với cái độ sáng rất là cao như thế, nhưng mà các bạn có thể thấy là cái độ hoàn thiện của đèn rất là tốt. Cái chóa ở bên trong ấy, cái chóa phản xạ là cái dạng chóa trơn và rất là bóng các bạn. Các bạn có thể nhìn thấy này, hầu như là không có bụi ở trong chóa đâu nhé. Có một cái điểm chưa ngon lắm thì các bạn có thể thấy là cái viền giữa chóa đấy. Đó, giữa những cái chóa với nhau thì cái phần tiếp xúc, cái độ hoàn thiện thì nó cũng chưa được hoàn hảo. Nói chung là với những cái đèn mà nó sử dụng cái chóa và cho nhiều nét này thì hầu hết là các bạn sẽ nhìn thấy cái tình trạng này. Nhiều đèn nó còn xấu hơn như thế này cơ các bạn ạ. Astrolac EC03 phải nói là hoàn thiện rất là ok. Ở mặt bên kia của đèn đối diện với nút bấm thì chúng ta có một cái cổng sạc các bạn. Đây là cổng sạc Type-C. Với cổng sạc Type-C này thì nó rất là thuận tiện. Các bạn có thể sạc đèn khi đi du lịch với các cái bộ sạc của thiết bị di động. Cũng khá là tiện. Nhưng mà mình nghĩ các bạn nên trang bị một bộ sạc rời thì nó sẽ tốt hơn. Cái cổng sạc này nếu mà sạc nhiều thì nó vừa lâu mà nó cũng không tốt cho đèn các bạn. Có một điểm mình chưa thích ở cái chỗ cổng sạc này. Các bạn có thể thấy này, cái lắp che cổng sạc mặc dù được làm rất là tốt nha các bạn. Rất là dày dặn, rất là tốt, rất là đẹp. Tuy vậy thì khi các bạn lắp vào này, các bạn thấy không? Nó nhô lên rất là nhiều so với thân đèn các bạn. Nó giảm cái tính thẩm mỹ rất là nhiều. Và có cả cái này nữa đó. Nhiều khi là chúng ta đút trong túi quần hoặc đút trong ba lô đấy, vô tình thì nó tuột cái này ra. Các bạn là dùng mà khi trời mưa chúng ta không để ý thì nước nó sẽ vào qua cổng sạc Type-C. Ở đây thì mình có một cái cây đèn khác đấy các bạn. Brinai PT18 Wattkeeper. Các bạn có thể thấy này, cái lắp che cổng sạc của Brinai hoàn thiện rất là tốt các bạn. Nó phẳng với cái thân đèn luôn và nó rất là trơn như thế này. Đó, không có điểm thừa. Bởi vậy thì khi chúng ta đút trong ba lô hay túi xách đó, nó sẽ không vô tình làm tuột cái lắp sạc. Nhiều khi là chúng ta vội quá, mình quên đóng cái lắp sạc lại, rất là nguy hiểm.
Cái điểm này thì mình hy vọng là cái phiên bản thứ 3 thì Astrolac sẽ cải tiến cái này. Ở đây thì mình có một cái lon Coca các bạn, lon Pepsi. Mình sẽ so sánh kích thước với một cái lon Pepsi cho bạn coi cái kích thước của đèn. Đầu đèn của Astrolac EC03 thì nhỏ hơn cái lon Pepsi một chút, nhỏ hơn cái viền trong này. Nói chung là rất là nhỏ gọn các bạn, rất là tuyệt đúng không ạ, rất là đẹp. Còn bây giờ chúng ta sẽ khám phá vào bên trong đèn nha. Ở bên trong đèn thì Astrolac có tặng chúng ta một cái ống chuyển để sử dụng với pin 18650 này. Đầu đèn thì các bạn có thể thấy này, cái miếng đồng rất là lớn các bạn. Cái miếng đồng lớn này thì cái khả năng tiếp xúc và cái dòng điện bị hao hụt sẽ rất là ít. Nó sẽ đảm bảo cho chiếc Astrolac EC03 của chúng ta đạt được cái độ sáng 6700 lumen. Một số bạn thì có mốt cái lò xo này đấy, có bypass lò xo thì cái độ sáng còn cao hơn, nó thậm chí có thể lên tới gần 10.000 lumen, giống như cái phiên bản của Lumintop sử dụng 3 LED XHP 50.2 đó các bạn. Mình sẽ quay cận cảnh cái bước gen của đèn cho bạn coi nha. Đây là cái bước gen ở cái phần tiếp xúc với đầu đèn. Bước gen khá là dày các bạn, rất là nhiều bước gen luôn. Có một cái gioăng chống nước ở đây, cái ống pin. Bây giờ mình sẽ tháo cái đằng sau các bạn. Đằng sau thì cái đuôi đèn Astrolac họ cũng làm những cái G này các bạn. Những cái G này thì giúp chúng ta cầm tay nó sẽ dễ dàng hơn, rất dễ tháo luôn. Ở đây thì các bạn có thể thấy này, chúng ta có một cái lò xo kép. Bước gen rất là đẹp các bạn, hoàn thiện rất là ok. Đây là cái bước gen ở phía đằng sau các bạn. Cái bước gen ở sau là cái gen vuông, rất là nhiều gen luôn các bạn. Và cái ống trên thân đèn thì cũng rất là dày nha các bạn, ống nhôm rất là dày. Tuy vậy thì đèn của chúng ta cũng khá là nhẹ luôn, nó chỉ rơi vào khoảng gần 180g. Rất là thuận tiện để có thể mang theo hàng ngày nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lắp pin vào để mình thử test cái dòng sạc của Astrolac EC03 cho các bạn coi nha. Ở đây thì mình có một viên pin 21700 Samsung 40T. Các bạn lưu ý là với một chiếc đèn có độ sáng rất là cao như Astrolac EC03 thì các bạn nên sử dụng cái viên pin có dòng xả cao nha. Một cái điểm mình rất thích ở trên Astrolac EC03 đó là nó sử dụng cái viên pin 21700. Pin 21700 thì nó sẽ cân bằng giữa cái kích thước và cái dung lượng pin cũng như cái dòng xả các bạn. Một lựa chọn rất là tuyệt vời. Đây mình có một cái thiết bị test bộ sạc, mình sẽ cắm vào mình test thử cho các bạn coi. Các bạn có thể thấy này, cái dòng sạc là 5V 1.6A, rất là tuyệt vời đúng không ạ? Cái viên pin của mình thì cái dung lượng của nó cũng gần đầy rồi, bởi vậy thì cái dòng sạc nó cũng giảm đi một chút. Nói chung là đèn của chúng ta sẽ sạc ở cái mức 5V 2A khi cái viên pin của các bạn nó bị kiệt. Quá là tuyệt vời đúng không ạ? Cái thời gian sạc pin sẽ giảm đi đáng kể. Đây là cái đèn báo tình trạng sạc pin các bạn ạ. Nó sẽ báo màu đỏ khi pin của chúng ta đang sạc và sẽ chuyển sang màu xanh khi sạc đầy. Thiết kế rất là đẹp các bạn. Ở bài trước đó thì mình có test nhiệt độ của cái cây đèn Astrolac EC03 này cho các bạn coi rồi. Với những cái khe tản nhiệt là không có nhiều lắm và nó cũng khá là lông, nhưng mà cái thời gian sử dụng cũng như nhiệt độ của Astrolac EC03 thì rất là tuyệt vời. Tổng kết lại với cái mức giá 36 đô thì mình đánh giá Astrolac EC03 là một sản phẩm rất là tuyệt vời. Chúng ta có một chiếc đèn với thiết kế rất là đẹp này, cái kích thước rất là nhỏ gọn nhưng mà cái độ sáng lên tới 6700 lumen. Hơn nữa thì cái firmware của Astrolac EC03 cũng rất là thông minh. Chúng ta sẽ có rất là nhiều cài đặt, rất là nhiều cái tùy chỉnh cho cái cây đèn của chúng ta. Chúng ta còn có cái cổng sạc Type-C tích hợp, nó sẽ rất là thuận tiện khi đi du lịch này. Chúng ta có một cây đèn có thể sử dụng được cái pin 21700, nó sẽ giúp cân bằng giữa cái dòng xả này, cái dung lượng. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua cái clip này các bạn có thể lựa chọn được cái chiếc đèn pin nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của mình. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.